Một thanh kiếm, một lời thề, một truyền thuyết chưa từng được kể. Movie Kiếm Đấu La Trần Tâm, siêu phẩm hoạt hình 3D vừa ra mắt đã không chỉ thỏa mãn người hâm mộ mà còn đạp đổ mọi giới hạn của vũ trụ đấu la. Bạn tưởng rằng mình đã biết hết về đấu la đại lục? Sai rồi. Bạn nghĩ Trần Tâm chỉ là kiếm sĩ phụ trợ tâm thương? Quá sai. Bởi trong bản movie lần này, quá khứ oanh liệt và đầy máu lửa của kiếm đấu la sẽ được phơi bày, một hành trình đơn độc, một vết thương không thể lành và một thanh kiếm mang theo ý chí bất khuất vượt lên cả thiên mệnh. Chưa hết, bộ phim còn xoay chuyển cả dòng thời gian khi Ninh Vinh Vinh gặp Đường Tam trước cả Tiểu Vũ, khi Bỉ Bỉ Đông được minh oan và khi ba vị phong hào đấu la cùng lúc chạm tới thần vị. Bạn có biết vì sao movie Kiếm Đấu La Trần Tâm vừa ra mắt đã khiến cộng đồng fan đấu la dậy sóng không? Không chỉ bởi phần đồ họa 3D đỉnh cao, hiệu ứng mãn nhãn mà chính là nội dung sâu sắc và bất ngờ đến nghẹt thở đã khiến hàng triệu người xem đứng ngồi không yên. Không dài dòng nữa, ngay bây giờ hãy cùng mình khám phá những diễn biến hấp dẫn nhất trong bản movie lần này các bạn nhé. Nếu bạn đang xem video này trên một nền tảng khác thì hãy qua ngay kênh YouTube Review 5 phút xem tiếp để ủng hộ công sức của mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ thì bắt đầu thôi nào. Câu chuyện diễn ra 20 năm trước trận đại chiến song thần. Khi ấy, Vũ Hồn Điện mở đại hội võ hồn, triệu tập tất cả tông môn, thất bảo Lưu Ly Tông đứng trước nguy cơ bị thâu tóm. Quất Đấu La và Ninh Phong Chí dẫn theo cô bé 5 tuổi Ninh Vinh Vinh đi tìm Kiếm Đấu La Trần Tâm nhờ giúp đỡ. Lúc bấy giờ, Kiếm Đấu La đang tham gia khảo hạch để thành thần của Tu La Thần. Đệ thất khảo yêu cầu ông phải trảm sát U Minh Chu Hoàng, thời hạn trong vòng 1 năm. Tuy nhiên trên đường đi, Ninh Phong Chí gặp phải sự tập kích bất ngờ của Vũ Hồn Điện, không chịu khuất phục trước tham vọng bành trướng ấy, tháp bảo Lưu Ly Tông tử chiến tới cùng. Kết cục, Quất Đấu La cổ rong bị trọng thương bởi một người thần bí, Ninh Phong Chí bị bắt. Vào khoảnh khắc đám người kia muốn diệt khẩu Quất Đấu La và bắt Vinh Vinh để uy hiếp Ninh Phong Chí đầu hàng, thì Kiếm Đấu La đã kịp thời xuất hiện cứu giúp. Thế nhưng Trần Tâm chỉ cứu mạng 2 người và từ chối cứu Ninh Phong Chí bởi hiện tại ông chỉ muốn thành thần, không quan tâm đến tranh chấp trong đại lục. Lúc này tâm trí của Kiếm Đấu La đã bị tác động bởi khảo nghiệm Tu La Thần nên mới lạnh lùng như vậy. Ông đưa Quất Đấu La và Ninh Vinh Vinh đến một nơi an toàn rồi bỏ đi để thực hiện khảo nghiệm đệ thất khảo. Không ngờ rằng khi Trần Tâm đối diện U Minh Chu Hoàng thì Ninh Vinh Vinh đã bí mật đi theo, nhưng thử thách này đã sớm bị thần lục La Sát ăn mòn. Nội dung thật sự của khảo hạch là loại bỏ tâm ma do sự ăn mòn này tạo ra. Nhờ sự trợ giúp bất đắc dĩ của Ninh Vinh Vinh, Kiếm Đấu La đã kịp thời thức tỉnh và thành công thông qua đệ thất khảo. Lúc này thì khảo hạch thứ 8 cũng liền xuất hiện, yêu cầu Kiếm Đấu La dùng ý chí của bản thân kết hợp với thần lực Tu La để ngưng tụ Tu La Ma kiếm trong vòng 1 tháng, đồng thời bảo hộ Ninh Vinh Vinh với vai trò là người đồng hành thử thách. Cũng trong lúc này, Bỉ Bỉ Đông vừa mới lên làm giáo hoàng, phát hiện rất nhiều đệ tử thất bảo Lưu Ly Tông bị bắt, nàng đã chất vấn Kim Ngạc Đấu La vì sao lại làm ra chuyện táng tận lương tâm như thế. Nhưng với thân phận nhị cung phụng, Kim Ngạc Đấu La không để Bỉ Bỉ Đông vào mắt, ông ta trực tiếp nói rằng nàng chỉ là một con rối chẳng có quyền lực gì rồi đuổi nàng ra ngoài. Quay trở lại với Kiếm Cốt Đấu La, hai người lúc này lên kế hoạch giải cứu Ninh Phong Chí và vạch trần bộ mặt thật của Vũ Hồn Điện tại đại hội tông môn sắp tới. Bàn bạc xong xuôi, họ chia làm 2 đường, Cốt Đấu La vào thành thăm dò trước, còn Kiếm Đấu La sẽ đưa Vinh Vinh hội nhập sau. Cũng trong thời điểm này, Vũ Hồn Điện dán lệnh truy nã Ninh Vinh Vinh ở khắp mọi nơi. Tiểu Vũ cũng được mời làm diễn viên quần chúng. Cô nàng bắt gặp Vinh Vinh đi vào một quán ăn cùng Kiếm Đấu La, nhưng khi quân lính hỏi có gặp qua người trên bảng truy nã không, thì Tiểu Vũ lại đánh lạc hướng đám người này. Chuyển cảnh vào bên trong nhà hàng, Ninh Vinh Vinh đã bị nghi ngờ là đối tượng đang được tìm kiếm, nhưng mấy ngày lang bạt cùng Kiếm Đấu La khiến bộ dạng cô bé có chút tơi tả nên đám người kia chưa nhận ra. Đúng lúc này thì Độc Cô Bác dẫn theo cháu gái đến ăn, khi thấy trưởng lão Võ Hồn Điện cố tình đến gây rối ép Kiếm Đấu La quy hàng và muốn bắt Ninh Vinh Vinh, Độc Cô Bác đã ra tay giúp đỡ để cháu gái mình lén đưa cho Vinh Vinh một viên hỏa mù. Tiếp đó, Kiếm Đấu La thể hiện rõ quan điểm của mình rằng sẽ không khuất phục Vũ Hồn Điện thì liền bị đám người kia bao vây. Một trận combat mãn nhãn liền diễn ra, chỉ trong nháy mắt, tên trưởng lão Vũ Hồn Điện đã bị xử đẹp, nhưng bất ngờ, người bí ẩn đánh lén Cốt Đấu La lúc trước đã hiện thân. Nàng ta là phong hào đấu la cấp 97, Kiếm Đấu La muốn mượn cơ hội tranh đấu với cường giả cấp cao để ngưng tụ Tu La Ma kiếm, nhưng không ngờ đã bị đối phương hạ độc. Vào khoảnh khắc đám người kia bao vây, Vinh Vinh đã nhanh trí tung hỏa mù để hai ông cháu có cơ hội trốn thoát. Thế nhưng điều này khiến cho Trần Tâm tức giận vì cho rằng cô bé đã làm lỡ mất cơ hội đột phá của bản thân và toàn gây rắc rối. Ninh Vinh Vinh lập tức đáp trả rằng cô bé không làm như vậy thì ông sẽ mất mạng, nhưng Trần Tâm cho rằng mạng sống không quan trọng. Đang tranh cãi thì độc tính phát tác khiến Kiếm Đấu La rơi vào hôn mê. Không lâu sau, đám người Vũ Hồn Điện lần theo dấu vết đã tìm đến chỗ trốn của hai người. Gọi mãi Kiếm Gia không tỉnh, trong cơn mê man, ông còn kêu khát. Vậy là Vinh Vinh quyết định cắt phăng mái tóc dài của bản thân, giả làm con trai và ra ngoài tìm nước uống. Lúc bấy giờ, cô bé đã đi lạc vào nhà của Đường Hạo và gặp gỡ Đường Tam, rồi được hắn gói ghém đồ ăn thức uống để cứu Kiếm Đấu La. Khi nhìn thấy cây kẹo hồ lô, Trần Tâm đã nhớ lại ký ức đau lòng của bản thân. Thời còn trẻ, ông phải lòng chị gái Ninh Phong Chí, nàng là Ninh Đinh Linh, tông chủ cũ của thất bảo Lưu Ly Tông. Tuy nhiên, sau một cuộc chiến bảo vệ tông môn, nàng đã qua đời.
cho nên Trần Tâm vẫn canh cánh trong lòng vì khi đó quá yếu, không thể bảo vệ người mình yêu. Sáng hôm sau, độc tố trong cơ thể Kiếm Đấu La chưa được khu trừ hoàn toàn thì đám người Vũ Hồn Điện lại tìm đến để đánh lạc hướng bọn chúng. Vinh Vinh đã bị bắt. Mà khi Đường Tam đem đồ ăn đến cho Kiếm Đấu La, Việc liếc mắt ông đã nhìn ra kiếp trước của hắn và phát hiện cậu nhóc này không đơn giản. Tuy nhiên, vội đi tìm Vinh Vinh nên ông cũng chẳng để tâm chuyện này. Lát sau, Trần Tâm đã tìm ra vị trí của Vinh Vinh. Lúc này, Đường Hạo cũng xuất hiện và cà khịa rằng Đường là Kiếm Đấu La lại để một đứa nhóc đi chôm cơm nuôi mình. Nghe vậy, Trần Tâm cũng lập tức thể hiện tài ăn nói của mình. Ông đáp, chuyện này chẳng có gì mất mặt, còn hơn đám thiên tài hết thời, mốc meo nơi thôn quê, chỉ biết ăn cơm con trai nấu để sống qua ngày. Đường Hạo đuối lý, ông hỏi vì sao Kiếm Đấu La không dẫn cô bé kia đi ẩn cư, tránh xa hiểm họa. Kiếm Đấu La bình thản đáp, chẳng lẽ để con bé trốn tránh cả đời ư? Đừng coi thường trẻ nhỏ. Rồi một ngày, vai chúng có thể thay ta và ngươi gánh lấy thế gian. Câu nói này đã khiến Đường Hạo thức tỉnh và quyết định để Đường Tam đi học. Để đáp lại, ông cũng ra tay đối phó với người bí ẩn đang trực chờ đánh lén Kiếm Đấu La. Còn phía dưới, nhờ Vinh Vinh mà Trần Tâm đã hiểu ra ý nghĩa khi rút kiếm, chính vì thế ông thành công ngưng tụ Tu La Ma kiếm, cứu Vinh Vinh và thông qua đệ bác Hảo. Chuyển cảnh đến bên trong mật thất của Vũ Hồn Điện, Kim Ngạc Đấu La muốn mời Thiên Đạo Lưu ra mặt chủ trì đại hội, nhưng ông nói chỉ lộ diện khi Võ Hồn Điện lâm nguy mà thôi. Bỉ Đông cũng nghe lén cuộc trò chuyện này và chỉ trích việc Nhị Cung Phụng ám hại Thất Bảo Lưu Ly Tông, làm ô xanh Vũ Hồn Điện. Không ngờ, suy nghĩ ngây thơ của nàng lại khiến bản thân bị giam vào địa lao. Hôm sau, đại hội Võ Hồn diễn ra, Kim Ngạc Đấu La tuyên bố tham vọng thống nhất đại lục của Võ Hồn Điện. Điều này được Ninh Khinh Ngữ, đồng huynh của Ninh Phong Chí ủng hộ. Hắn ta tự nhận mình hiện tại là tông chủ Thất Bảo Lưu Ly Tông, rồi thêu dệt một câu chuyện rằng Ninh Phong Chí cùng Cốt Đấu La có âm mưu bất chính, may mà Vũ Hồn Điện đến mới kịp thời cứu được tông môn. Cũng trong lúc này, Kiếm Đấu La đi vào đại lao giải cứu Ninh Phong Chí. Ông cũng bất ngờ gặp Bỉ Đông và được nàng tiết lộ về tham vọng của Kim Ngạc Đấu La. Còn trên quảng trường Vũ Hồn Điện đã bắt đầu ra tay với những kẻ không quy phục. Lúc bấy giờ, Ninh Vinh Vinh đứng ra vạch trần bộ mặt thật của Vũ Hồn Điện và kêu gọi mọi người chống lại. Kiếm Đấu La cũng liền xuất hiện ngay sau đó. Một cuộc chiến đã liền nổ ra. Kim Ngạc Đấu La cấp 97 đỉnh phong solo Kiếm Đấu La cấp 96, vậy mà vẫn bị đánh bại. Ngay khi toàn bộ tông môn đứng lên muốn lật đổ Vũ Hồn Điện thì Thiên Đạo Lưu xuất hiện. Đối diện cường giả cực hạn Đấu La cấp 99, ngay cả khi Trần Tâm có sự gia trì của Tu La Ma kiếm cũng không thể gây thương tích cho đối phương dù chỉ một chút. Cuối cùng, khoảnh khắc Thiên Đạo Lưu muốn đổ sát tất cả, giọng nói của Tu La Thần đã vang lên bên tai Kiếm Đấu La. Thiên Đạo Lưu nắm giữ sức mạnh đến từ thần, nhưng đầy tớ của Thiên Sứ Thần tuổi gì mà so được với Tu La Thần? Chỉ cần ngươi chặt đứt ràng buộc chân thế, lập tức có thể kế thừa tần vị Tu La Thần. Tuy nhiên, Kiếm Đấu La cười lạnh đáp, Diệt Tình, nếu những người ta cần bảo vệ không còn nữa thì sức mạnh còn có ý nghĩa gì? Nếu phải vô tình vô cảm mới có thể thành thần, vậy thì ta không cần. Nói rồi, ông từ bỏ thần vị, cho nổ tung Tu La Ma kiếm và đánh trọng thương Thiên Đạo Lưu. Thì ra, một cách này đã được Kiếm Đấu La tham ngộ kinh nghiệm tạc hoàn của Đường Hạo trước đó nên mới có cảnh bùng nổ như vậy. Sau sự kiện này, Tu La Thần liền chuyển sự chú ý nhắm đến Đường Thần để ông làm người kế nhiệm. Còn nhân cơ hội Thiên Đạo Lưu trọng thương, Bỉ Đông đã triệu tập Cúc Đấu La và Quỷ Đấu La gây dựng lại Vũ Hồn Điện. Mặc dù phía nhà đài chưa nói rõ, nhưng rất có thể người bí ẩn từng đánh trọng thương Kiếm Cốt Đấu La chính là La Sát Thần. Bà ta đã chiếm lấy thể xác Bỉ Đông và thể hiện dã tâm của mình. Theo lý mà nói thì khả năng cao sắp tới sẽ có một bản movie về Bỉ Đông để bào fan tiếp, đúng không các bạn? Cuối cùng, nhà sản xuất Đấu La Đại Lục đã cho người hâm mộ một cái kết happy ending. Trận chiến song thần kết thúc sau khi Áo Tư Tạp và Ninh Vinh Vinh trở thành thực thần và Cửu Thải Thần Nữ. Cả hai đã thi triển Vũ Hồn Dung Hợp Kỹ cấp thần phục sinh chi quang để hồi sinh Kiếm Đấu La, Cốt Đấu La và cả Độc Đấu La, đưa bọn họ lên thần giới. Tại đây, Kiếm Đấu La tiếp nhận ý chỉ của thần vương Đường Tam, khai mở truyền thừa kiếm thần, hé lộ một thời đại mới được mở ra. Đó cũng là cái kết cho bản movie lần này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy hay, hãy like và để lại lời động viên tại kênh YouTube Review 5 phút để mình có động lực ra thêm nhiều video hấp dẫn khác nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.